Kitty ơi. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel Katie ơi. Các bạn vẫn ổn chứ? Mình thì vẫn ổn, chỉ là do mình đang ăn kiêng nên cảm giác hơi thiếu đường một chút thôi. Dạo này có trên làm kẹo đường dalgona giống trong phim Trò chơi con mực. Vì không được ăn đường nên mình quyết định sẽ nghịch đường. Mình sẽ làm một thử thách đú chen này xem sao. Đây, mọi người thấy không? Gõ tìm kiếm một cái là ra cả núi luôn này. Ok, bắt đầu hiệp 1 luôn nhé. Mình đun 200g đường với lửa nhỏ trong một cái chảo nhỏ. Mình dùng đũa khuấy đều đường lên. Đảo một lúc thì đường bắt đầu chuyển màu vàng và vón cục lại với nhau. Cũng lâu phết các bạn ạ, mãi không thấy dấu hiệu đường tan. Rồi cuối cùng thì đường cũng tan ra như vậy, nhưng vẫn còn khá nhiều cục đường vón còn sót lại. Mình dùng đũa đảo tiếp với hy vọng mấy cái cục đường vón này sẽ chảy ra thật nhanh. A few moments later. Ok, một lúc sau. Trời ơi, cái vật que gì thế này? Sao đường của tôi lại bị cứng hết lại mất rồi? Vậy là lần đầu thất bại rồi. Không được nản lòng, mình bắt tay vào làm hiệp 2 luôn nhé. Ok, lần này mình sẽ đổi sang một chiếc chảo to hơn. Vẫn là 200g đường, đun lửa nhỏ. Tuy nhiên, lần này mình không dùng đũa đảo liên tục như lần đầu nữa, mà chỉ gắn lắc chảo cho đường đỡ bón. Mình sợ đảo nhiều thì đường sẽ bị bón cục như hiệp 1 ấy. Đun một lúc thì cũng có một mảng đường đã chảy ra rồi này. Mình lấy đũa khuấy cái mảng đường đã tan chảy ra. Rồi xong lại lắc. Sau đó mình di chuyển chảo sao cho lửa dưới tiếp xúc gần hơn với phần đường chưa tan. Chờ thêm một lúc nữa thì đường tan ra nhiều hơn rồi này. Mình lại tiếp tục khuấy phần đường mới tan chảy ra nhé. Mấy cái cục đường này mau tan ra. Thỉnh thoảng mình xoay chảo. Mình khuấy cũng rón rén thôi, không dám xâm lấn mạnh vào vùng đường trắng. Tuy nhiên mình quá mệt mỏi, mình không thể nào kiên nhẫn thêm nữa. Mình phải bắt đầu khuấy dần chỗ đường trắng này thôi. Mặc dù vẫn hơi vón ấy, nhưng mà có vẻ khá khẩm hơn lần 1 rồi đó. A few moments later. Ok, đợi một lúc sau. Tôi chết rồi, sao lại đặc sệt vào như này? Phải tan ra chứ. Đặc sệt hơn cả mứt luôn. Thật sự luôn đấy các bạn. Rồi xong. Lại học mẹ 2 lên rồi. Không sao, thất bại là mẹ thành công. Mình sẽ làm lại mẹ khác luôn. Hiệp 3 nhé. Lần này khỏi cân đo đong đếm, mà mình múc đường đổ thẳng vô chảo luôn. Cái chảo to ở hiệp 2 thì giờ đang dính đường cứng ngắc luôn rồi. Chảo nhỏ ở hiệp 1 thì mình đã ngâm và rửa sạch, nên giờ mình có thể dùng được. Lần này mình vẫn đun lửa nhỏ, nhưng mình sẽ khuấy nhanh tay từ đầu luôn. Vì ở hiệp 2 thì mình khuấy trong thời gian lâu quá, nên đường sệt lại mà không tan ra nổi luôn. Sau 2 lần thất bại thì lần này Khuấy thấy tự tin hơn hẳn. Lần này mình cho ít đường hơn, nhưng đường cũng tan nhanh hơn. Vẫn hơi vón nhưng mà không nhiều như 2 lần trước nữa. Mình có linh cảm là lần này sẽ thành công đấy. A few moments later. Ok, lại một lúc sau. Thật không biết nói gì luôn các bạn ơi. Nó lại khô hết cả lại rồi. 2,000 years later. Đây là đoạn cắt một video mà mình đã xem lúc trước. Lửa nhỏ không mở lửa lớn nha. Rồi một video khác nữa cũng nhắc đi nhắc lại. Và đây là đoạn cắt của một video lúc sau mình tìm được. Video này hướng dẫn mình phải đun đường ở lửa to, phải khuấy liên tục. Cả một quá trình họ làm thì họ đun đường chỉ mất có khoảng 3 phút thôi.
Trong khi 3 hiệp vừa rồi thì mỗi lần mình làm mình bật lửa nhỏ, nên là cũng mất cỡ tầm 10 đến 15 phút lận. Cuối cùng thì cũng tìm ra được nguyên nhân, nên là giờ mình sẽ bắt tay vào làm hiệp 4 đây. Lần này mình chuyển sang một cái nồi sâu đáy giống như trong video á. Đường mình cũng không còn nhiều nữa nên là thôi đổ nốt luôn, đổ nốt chỗ đường còn lại trong lọ luôn. Tấp tay all in luôn các bạn ơi. Bắt trước cái video kia mình cũng lấy cái phới khuấy đường cho nó xịn sò luôn. Mình để lửa to và khuấy liên tục nhá. Đó. Chỉ một loáng sau là thấy đường chảy ra rồi này. Chẳng bù cho lúc trước luôn, chờ mãi, sợ thật. Mình đang hy vọng tràn trề là lần này sẽ thành công các bạn ơi. Úi xồi, sắp chảy ra hết rồi. Lòng mình đang xúc động dạt dào luôn các bạn ơi. Bắt đầu tan hết đường rồi đó. Mình chuẩn bị cho baking soda vào nhé. Mình cho vội quá nên quên mất chưa bấm nút quay rồi. Mà hình như là cho nhiều baking soda quá rồi thì phải. Nó sùi đầy bọt với cả bốc hơi nghi ngút luôn rồi mọi người ơi. Mình sẽ đổ cái hỗn hợp đường này lên một cái thớt đã bọc giấy nến rồi nha mọi người. Bây giờ cái hỗn hợp của mình nó thành màu đen xì luôn. Má ơi, kẹo đường bóng đêm, vừa đen xì vừa sủi bọt nữa. Các bạn có để ý thấy nó đang bốc khói luôn không? Ôi trời, vừa đen vừa sủi bọt, vừa bốc khói lại còn vừa lan ra dính vào nhau luôn. Giờ mình chờ cho kẹo khô lại một chút rồi mình sẽ dùng khuôn để ấn lên mặt kẹo nhé. Ở đây mình không có khuôn hình tròn, hình tam giác, ngôi sao với cả cái ô như là trong phim đâu. Mình tận dụng cái khuôn làm bánh quy của mình á, nên là có gì xài nấy thôi các bạn. Đầu tiên là hình con gấu này. Tiếp theo là hình gì mình cũng không biết gọi tên luôn. Tiếp theo là hình cây thông này. Tiếp nữa là hình tuần lộc này. Cuối cùng là hình gì đây? Tạm gọi nó là bánh răng đi. Rồi, giờ thì mình sẽ gỡ khuôn ra nhé. Dính quá đi mất các bạn ơi. Rồi xong. Không đẹp lắm nhưng mà thôi cũng coi là tặng. Tiếp nào. Cái này có vẻ khó nhận hơn. Rồi xong. Chết ngay. Hỏng luôn. Thôi kệ, gỡ tiếp cái khác vậy. Lại hỏng nữa. Nhưng kéo kéo luôn. Gỡ bánh xe nào. Một phát ăn ngay mặc dù cũng hơi lỗi tí. Nốt cây thông nào. Thánh thần ơi, sao nó dính thế chứ lệ. Mình có một linh cảm không lành về cái bộ cây thông này các bạn. Đấy, biết ngay mà. Thôi, cây thông đành tạm biệt gấu Misa. Giờ mình sẽ cắt hai miếng kẹo dính lại với nhau. Dù sao thì trong hai miếng này chỉ có miếng gấu là giữ được thôi. Đừng quá nên lại phải dùng búa của Thor để gõ cho nó mau rời ra. Xong, mình dùng kéo để cắt lớp giấy miếng lót rồi miếng kẹo bánh xe và kẹo gấu nhé. Cắt ra như thế này do dễ di chuyển, chứ mình sợ nó bóc trực tiếp ra làm vỡ miếng kẹo. Video dừng lại vài giây thì mình phải đi tìm xem nhà còn đường không. Và may mắn đã mỉm cười khi mình mót được một ít đường còn sót lại. Vì vậy mà mới có hiệp 5 đấy. Lần này mình chuyển sang chảo nhỏ. Nguồn gốc chỗ đường còn lại là do hồi trước mình đổ đường từ gói sang lọ thì cái lọ nó bị đầy quá, nên là mình còn một xíu trong gói mình bọc lại cất đi các bạn. Rồi đổ đường ra chảo và bật lửa to lên nào. Trời ơi, cái phới quên chưa rửa còn bám đầy đường luôn ở hiệp 4 luôn này. Nhanh tay khuấy đường liên tục. Cũng như là ở hiệp 4 thì lần này đường tan ra cũng rất là nhanh. Vào việc luôn các bạn ơi. Chỉ một lúc sau là tan hết rồi này. Mình sẽ bắt đầu cho baking soda vào nhé. Rút kinh nghiệm nên mình chỉ cho một chút xíu, gọi là chút xíu baking soda thôi, chứ không dám cho nhiều nữa. Rồi khuấy đều lên. Màu đẹp luôn các bạn ơi. Rồi mình đổ hỗn hợp ra một cái thớt. Cái thớt này thì mình cũng bọc giấy nến mới rồi nhé các bạn. Chỗ đường còn sót lại thì chỉ đủ cho mình làm hai kẹo này thôi. Nhưng mà như vậy thì cũng mãn nguyện lắm rồi. Mình kiểm tra xem là mặt kẹo đã đổ khô chưa, rồi lấy khuôn để ấn lên kẹo. Lần này mình dùng khuôn trái tim và khuôn kim cương. Hy vọng là sẽ thành công cả hai luôn.
Yeah, ok con C luôn. Kinh nghiệm 4 lần thất bại cuối cùng cũng đem đến trái ngọt cho mình. Vậy là sau 3 giờ đánh vật với đống đường mình đã vần ra được 4 miếng kẹo này. Còn đây là bãi chiến trường sau khi về nhà. Rồi làm xong kẹo thì không thể nào thiếu được tiết mục chơi phải không nào? Vì vậy hãy đến với hiệp 6. Sau một quá trình rủ dê lôi kéo hành hạ, cuối cùng thì mình cũng dụ được em bé của nhà chơi trò này. Rồi cho những bạn nào mà chưa xem phim trò chơi con mực hoặc là chưa biết về trò chơi này thì mình xin được giới thiệu đơn giản như sau nhé. Người chơi sẽ phải tách được cái hình in trên kẹo ra nguyên vẹn. Có thể dùng nhiều cách, bạn để bằng tay này, dùng kim này, mà các bạn có thể liếm như trong phim. Còn ở đây thì bọn mình dùng tăm nhé. Em bé sẽ tách cái bánh răng và cái trái tim, còn mình sẽ tách con gấu và kim cương nhé. Cái bánh răng có vẻ khó nhất nên là nhường cho em bé. Có vẻ như là em bé đang làm rất tốt mọi người ơi. Thành công luôn rồi. Em bé giơ lên khoe mọi người thì bất ngờ luôn. Rồi giờ tiếp tục chuyển sang cái trái tim. Cái này có vẻ dày hơn nên là có vẻ hơi cứng đó. A few moments later. Ok, một lúc sau một hồi đánh vật thì tất cả tan tác luôn. Thất bại thảm hại, vỡ hết cả ra. Có mỗi cái bánh răng khó nhất thì lại thành công. Đúng lại là cả hai đứa đều bị bắn. Video của mình thì đây là hết rồi. Lâu lâu làm một cái video nghịch vui vậy thôi. Bình thường thì mình chỉ làm video không tiếng, có lồng phụ đề, nhưng mà vì video này chứa đựng quá nhiều cảm xúc nên mình đã quyết định lồng thêm tiếng. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hy vọng rằng các bạn đã thích video và đăng ký kênh giúp mình. Hãy like và để lại bình luận bên dưới nếu các bạn có bất cứ thắc mắc gì nhé. Mình sẽ trả lời thật nhiệt tình.